giới thiệu các bạn, đây là máy khắc dấu laser 3020. Đây mình đang khắc dấu địa chỉ bằng máy khắc dấu laser 1320. Đây là máy khắc dấu cao su bằng laser. Máy khắc dấu cao su bằng laser được phân phối và nhập khẩu bởi công ty Babylon. Mọi chi tiết các bạn liên hệ trên website máy khắc.com.vn. Đây là máy khắc dấu laser khổ 3020 hoặc là máy khắc dấu laser khổ 6010. Đây là nội dung khắc trên Corel laser. Chỉ từ nội dung Corel laser chỉ bằng một click là có thể khắc ra được hình con dấu. Để các bạn xem. Máy khắc dấu laser được phân phối và nhập khẩu của công ty Babylon. Có thể được khắc được dấu tên, khắc dấu mã số thuế, khắc dấu địa chỉ, khắc dấu tên, số điện thoại, hoặc là đặc biệt là khắc dấu tròn bằng máy khắc laser công nghệ hiện đại nhất hiện nay. Máy khắc được làm tự động, nhanh chóng, chính xác, công nghệ tiên tiến nhất hiện nay. Như vậy đã xong, và công việc còn lại của các bạn là chỉ việc là sửa đi cho nó sạch là ok, có thể dán vào mặt dấu và xài được rồi. Để mình xem, nhìn nè, nét chữ là có thể biết được là nét hay không. Nếu mà dân chuyên nghiệp trong nghề là mình sẽ nhìn cái nét chữ là biết. Ok, nét này thì ok. Dân trong nghề anh em thì mình nhìn nét là mình sẽ biết. Chiều cao của chữ này thì có tầm khoảng 3,9 mm, cứ cho là tầm khoảng 4 mm. Con này đang khắc trên kích thước